Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta cùng nhau làm kim chi cải thảo Hàn Quốc nha các bạn. Lần trước mình đã chia sẻ cách làm món này và nhận được rất nhiều phản hồi tích cực. Nhiều bạn đã làm rất ngon, kinh doanh thành công, sau đó gửi phản hồi về cho kênh, làm mình rất vui. Đó cũng là động lực để mình thực hiện video này nhằm hoàn thiện hơn về cả cách làm và hình ảnh, cải tiến và chuẩn hóa công thức để cho ra thành phẩm kim chi thơm ngon và hấp dẫn hơn nữa. Chỉ cần xem kỹ qua từng bước, ai cũng có thể làm thành công từ lần đầu tiên. Nào chúng ta cùng bắt đầu ngay thôi. Trước khi bắt đầu, mời các bạn tham khảo qua nguyên liệu và liều lượng để chuẩn bị cho tiện nha. Đầu tiên mình sẽ sơ chế phần cải này. Mình sẽ cắt nó ra làm tư để cho dễ khi ướp muối và khi rửa đó các bạn. Khi mua các bạn nên chọn những cây cải tươi nè, không bị sâu, phải chắc bắp nè. Những cây như vậy sẽ có bẹ lá dày và làm kim chi sẽ giòn và ngon hơn nha các bạn. Cắt xong rồi, bây giờ mình muối cải ha. Cho vào thau 1 lít nước. Lượng muối mình sử dụng cho 2,5 kg cải này là 180g muối nha các bạn. Cho vào 2 muỗng canh vung muối khoảng 50g á. Khuấy cho nó tan ra. Mình lấy từng miếng cải mà nhúng vào nước muối nè. Các bạn dùng tay á, mình tát nước muối lên cho nó ướt đều cây cải như vậy nè. Lượng muối còn lại mình sẽ rắc vào từng bẹ lá nha. Các bạn dỡ từng bẹ lá ra như vậy nè và rắc sát bên trong bẹ lá. Làm như vậy thì cải mới ngấm đều muối và ra bớt lượng nước có sẵn bên trong cải. Các bạn sơ chế kỹ thì khi mình muối gia vị vào cải sẽ ngấm ngon và bảo quản được lâu hơn nha. Lưu ý là lượng muối cho vào các bạn có thể linh động. Nếu thiếu thì có thể thêm chút, nhưng không được muối nhạt quá nha các bạn. Làm xong phần nào thì mình cho qua thau phần đó và tiếp tục làm cho hết số cải nha. Mình làm xong hết rồi nè. Các bạn ém cho nó dẻ xuống xíu như vậy nè. Lượng nước muối khi nãy còn lại mình cho vào ướp luôn ha. Và mình sẽ chờ cho cải ngấm muối khoảng từ 4 đến 6 tiếng nha các bạn. Sau 2 tiếng rồi đó, các bạn thấy nè, cải nó ngấm muối và nó đã xìu xuống rồi. Thì mình trở cải cho muối nó ngấm đều hơn nha. Cây nào ở trên thì mình cho nó xuống dưới và ngược lại. Làm như vậy nè các bạn. Xong rồi mình tiếp tục chờ thêm 2 tiếng nữa ha. Vậy là thời gian đã được 4 giờ tính từ khi muối cải Mình kiểm tra thử, gấp lá cải thấy nó dẻo như vậy là được rồi nè. Các bạn linh động chút ha. Nếu thấy lá nó còn giòn quá thì mình để thêm thời gian nữa nha. Tiếp theo mình sẽ đem đi xả cho sạch nước muối ha. Mình nhúng lên nhúng xuống như thế này nè. Xả nhiều lần nước nha, cho cải nó ra hết nước muối. Tác dụng của nước muối là để giúp cải dẻo và dai hơn, chứ không phải để ướp cho cải mặn nha. Nên rửa càng sạch nước muối càng tốt. Các bạn có thể nếm thử. Nếu mà thấy còn mặn nhiều thì mình có thể ngâm cải khoảng 30 đến 40 phút. Rồi rửa lại thêm 2 lần nước nữa. Rồi mình thử lại nè. Cải không còn mặn nữa, hoặc nếu cải nó còn hơi mặn mặn cũng được ha. Và mình dùng tay bóp nhẹ nhàng cho cải nó ráo nước nè. Đừng vắt cải mạnh quá, tránh làm cải bị nát nha.
Rồi mình vắt lên cây này. Và mở quạt hông cho nó thật là ráo nước. Hoặc các bạn cũng có thể treo ở bên ngoài trời, hông gió cũng được ha. Trong khi chờ đợi thì mình sẽ đi sơ chế các nguyên liệu còn lại. Cho vào nồi 3 muỗng canh vung bột nếp nè, khoảng 60g đó các bạn. Cho vào nửa lít nước. Khuấy cho bột tan hết. Cho vào thêm 1 muỗng canh đường. Vì mật ong không đủ độ ngọt nên mình cho thêm 1 muỗng canh đường vào bột để hỗ trợ quá trình lên men. Mở lửa vừa, khuấy đều đến khi bột chín. Nó trong và nó sệt lại như vậy là được rồi nè. Xong rồi mình chờ cho bột nó nguội hẳn. Tôm khô này thì mình ngâm 15 phút cho tôm mềm, sau đó rửa sạch nha. Táo này thì mình bào vỏ và cắt nhỏ ra. Các bạn cũng có thể thay bằng lê cũng rất ngon. Bí quyết lên men kim chi bằng trái cây này á, giúp kim chi thơm hơn đó các bạn. Củ hành tây này thì mình cắt đôi nó ra. Một nửa thì mình cắt nhỏ để xay. Còn một nửa thì mình cắt ra như vậy nè, để chút nữa mình trộn chung với sốt. Gừng thì mình dùng 20g thôi nha, cắt nhỏ ra để xay chung. Nhớ là đừng dùng nhiều gừng quá, nó sẽ lấn át đi mùi thơm của kim chi nha các bạn. Mình cắt tỏi ra thành miếng nhỏ như vậy để lát xay ha. Cà rốt này thì mình bào sợi ra như vậy. Sợi ngắn thôi, không cần dài. Hoặc các bạn có thể cắt nhỏ ra cũng được. Hành lá thì mình cắt nhỏ gốc hành. Còn phần lá thì mình sẽ cắt khúc khoảng 3cm. Mấy cọng hẹ này thì mình cũng làm tương tự như hành luôn. Bây giờ mình sẽ cho vào máy xay, gồm có hành tây, tỏi cắt nhỏ, phần gừng, táo nè, tôm khô, 3 muỗng canh nước mắm. Xay đều tất cả ra. Nếu đặc quá thì mình cho thêm một ít nước cho dễ xay nha. Xay nhuyễn thành hỗn hợp như vậy là được rồi nè. Cải bây giờ cũng đã ráo. Mình đem đi ướp gia vị kim chi luôn ha các bạn. Mình dùng một cái thao lớn để dễ trộn nè. Cho hẹ nè, cho hành nè, hành tây, cà rốt. Các bạn nhớ cho thêm hành bơ rô nữa cho thơm nha. Hôm nay mình quên mua rồi các bạn. Cho hỗn hợp sốt đã xay lúc nãy vào. Tiếp theo đến bột nếp nè. Và 2 muỗng canh rưỡi mật ong. Có mật ong vào á, kim chi thơm hơn rất là nhiều nha. Tiếp theo đến ớt bột Hàn Quốc nè. Mình sử dụng 100g. Bạn nào ăn cay nhiều á, thì mình cho thêm ha. Trộn đều tất cả lên. Chưa lên men mà đã nghe thơm rồi đó các bạn. Xong rồi mình ướp cải luôn ha. Các bạn đeo bao tay vào làm cho dễ nha. Mình ướp từng cây cải, dỡ từng bẹ lá lên rồi lấy sốt á, ướp đều lên sát cuốn bên trong lẫn bên ngoài luôn nha các bạn. Mình lật từng lá cải lên và cứ làm như vậy. Xong rồi các bạn thoa đều một ít sốt bên ngoài nữa, rồi gấp cây cải lại. Cho vào hộp đựng, để sát vào nhau, cho cải lên men đều hơn nha. Đừng để lỏng lẻo quá nha. Các bạn nên dùng hũ đựng bằng thủy tinh hoặc hũ nhựa chuyên dụng để đựng thực phẩm có chứng nhận BPA free sẽ tốt cho sức khỏe hơn, vì kim chi là thức ăn lên men và thường bảo quản lâu. Còn lại một ít sốt á, mình cho lên mặt luôn. Xong rồi mình đậy kín nắp. Đem đi bảo quản ở nhiệt độ phòng. Khoảng 16 đến 18 giờ là kim chi bắt đầu lên men. Sau đó mình cho vào tủ lạnh để bảo quản.
Và đây là hộp kim chi của mình đã để 36 giờ ở nhiệt độ 22 độ C. Bây giờ mình sẽ mở ra cho các bạn xem thành phẩm ha. Wow, mùi chua chua nồng nồng của kim chi mới vừa lên men, thơm ơi là thơm. Màu đỏ của ớt nhìn đẹp ha các bạn. Lượng nước như vậy là vừa nè. Nếu nước lỏng bỏng quá là không đạt đâu nha. Mình gấp nguyên cây kim chi lên cho các bạn xem nè. Nhìn đẹp chưa? Rất là hấp dẫn luôn. Mùi thơm của kim chi bay khắp nhà luôn các bạn ơi. Trước khi ăn thì mình rắc mè rang lên cho thơm nè. Mình cắt ra cho các bạn xem nè và dùng thử nha. Mời các bạn. Kim chi giòn lắm các bạn ơi. Mùi rất thơm và cay nồng của ớt cùng gia vị. Vị chua nhẹ kích thích vị giác. Đặc biệt lần này mình có sử dụng thêm mật ong nên vị thơm ngon hơn lần trước nữa nha. Mình bao tay vào thử cây khác luôn cho hấp dẫn nha. Mình cuộn lá kim chi lại như vậy nè. Rất là ngon luôn. Kim chi dễ ăn lắm các bạn. Dùng ăn kèm với các món mặn trong bữa cơm hàng ngày đều rất hợp. Ăn với thịt luộc càng hấp dẫn. Nếu bảo quản đúng cách để được rất lâu. Thường thì mình để được 2 đến 3 tháng mà không hư nha. Tuy nhiên để lâu, kim chi hơi chua nhiều hơn. Các bạn sử dụng để nấu lẩu kim chi hoặc canh kim chi rất ngon. Ăn kim chi vào mùa đông giúp ấm bụng và chống cảm lạnh rất tốt. Vì vậy mà kim chi luôn có mặt trong mỗi bữa cơm hàng ngày của người Hàn Quốc. Mình có vài lưu ý trong cách bảo quản kim chi. Nhiệt độ từng nơi ở của các bạn có khác nhau nên các bạn thăm chừng kim chi. Khi thấy hơi chua rồi thì mình nên cho vào ngăn mát ngay để làm chậm bớt quá trình lên men. Nhiệt độ lạnh của tủ cũng phải đủ lạnh mới bảo quản kim chi được lâu hơn nha. Nên để hộp sâu bên trong tủ lạnh một chút nha các bạn. Nếu làm nhiều các bạn nên đựng trong nhiều hộp nhỏ để ăn dần. Không nên thường xuyên mở nắp hộp. Nên lấy ra phần đủ dùng. Phần còn thừa thì mình không cho trở lại hũ nha các bạn. Mùa đông ở những nơi có khí hậu lạnh, muốn nhanh lên men, các bạn đặt kim chi ở gần bếp nấu ăn hoặc lò sưởi và lúc nào cũng phải nhớ thăm chừng để bảo quản kịp lúc nha các bạn. Chúc các bạn làm và kinh doanh thành công với kim chi theo cách của mình nha. Mọi thắc mắc về cách làm hoặc nếu đã thành công, các bạn nhớ để lại comment bên dưới nha. Nếu thích nhớ like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Đừng quên đăng ký kênh để xem video mới nha các bạn. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem nhiều công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã ủng hộ kênh. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.